nay mình sẽ chỉ các bạn cách làm slime như kỳ trước mình đã giới thiệu nha. Rồi, đây là slime mà mình mới làm nè. Không hề dính tay luôn, có thể cầm bóp chơi được nha. Xốp y hệt như là slime xốp vậy. Rồi, bắt đầu thì đầu tiên chúng ta cần đồ đựng, đồ khuấy, kem đánh răng, hiệu gì cũng được nha. Ở đây mình dùng PS, muối ăn thường ngày và hồ. Rồi, bắt đầu làm nha. Đầu tiên chúng ta đổ kem đánh răng vô đây, mình đã đổ sẵn rồi, chúng ta quậy lên. Mình bỏ hồ vào nha, bỏ bằng nửa của lượng kem nha. Rồi, mình quậy lên nha. Rồi, mình bỏ muối vào. Đầu tiên mình cho cục này trước nha. Các bạn thấy nó đóng cục lại không? Vậy nha. Cái này mình bỏ muối càng nhiều thì nó càng ra một cục xốp nha. Bỏ thêm. Bỏ một miếng muối vô nữa nha. Bỏ càng nhiều nha. Quậy lên nha. Mình thử nha. Còn dính xíu cho nên mình sẽ bỏ thêm muối. Còn nhín thì các bạn bỏ thêm muối, từ từ nó sẽ hết dính. Rồi. Làm lại nha. Mình sẽ cho một ít nữa là vừa nha các bạn. Xíu nữa thôi. Rồi, đủ. Mình sẽ quậy lên. Rồi, mình thử nha. Không hề dính tay. Còn dính xíu nha, mình sẽ chậm lại. Không dính nữa rồi. Hoàn toàn không.
Mình làm xong rồi mình sẽ để như vậy nha. Mình để cỡ chừng 5-6 tiếng là nó sẽ đóng thành cục lại và có thể chơi được nha các bạn. Các bạn để lâu thì nó sẽ thành cục như vậy nè. Cái này mình cũng phải đợi á. Rồi, chúc các bạn thành công. Nhớ đăng ký và subscribe kênh Cutemon để nhận thêm những cách làm slime nha. Rồi, xin chào, tạm biệt nha.